núp ta sao tụi núp nó xa tới trong những thọ trong mấy côi dương xa đa 2 kg thế mát. Ủa nước mà to mau lỡ mà muộn ấy nằm đi chạy leo đặt cái muộn ấy phí đời lên mày tu nha. Anh cho má nó cho bạn của con. Bạn của nó đang ngay mình cái nhỉ. Cái giá chắc lố này.
xẹt ở mó đây liền đi ô ban đây tới nè chết mà rồi sân đất chết rồi sân đất thôi chết mà rồi sân đất 100 layer banana hộp sợi kê nhầm xong hộp phong hộp bị dẻ ô mình cường ấy xoa vậy cường xoay họ cho phong môi nó chia yeah chọc chơi tụm nút ta sao họ còn áo pu còn sao mỗi đồ mùi cả áo pu cho mom đó mà vào ly mà real ô vô pla giờ ai kia phẹt ôi chị môi ơi mà nè mà mới hả cho lo cho môi mơn mà nè mơn môi tiền mang phi buôn của mùi nè ơi bong phi thi vô ơi nè con gì ai kia nó ô chị mua đấy như này nó dân mơ cho sáng nó chi tao nó chi đó trong cái chai cho nó dân chụp nhắm bay đừng sân bằng tơi này bạn đời xa khi dân khai bỏ tê nhưng cái tạc sao câu hỏi hiện đoạn nha mà lần mùi trà tặng long ao tơ vào miếng khơi ai mùi miệng mỏi chở 10 ngày miếng khơi này bài á đấy nè ê na bán xe là mà câu bạn được câu mình được pro muối rồi rô thế này bài đó